去吧。不过这样的战斗，你还我倒也傻，有点。小子，乖乖就。Tiêu Viêm, hắn là của ta, trước khi ta bị đánh bại, ai cũng không được động vào. Ngươi chán sống. Dứt lời, Phù Hộ Pháp liền phóng ra những sợi xích thẳng về phía Mỹ Đỗ Toa, cùng Tiêu Viêm công kích vô cùng kịch liệt. Thấy thế, Sắc Hình Thiên cùng mọi người định lao lên thì Hải Ba Đông đã liền cản lại, bởi vì đây chính là Mỹ Đỗ Toa, vì vậy không cần lo lắng. Còn phía xa, chứng kiến hai đạo thân ảnh bay với tốc độ kinh người, Vân Vật cùng Nạp Lan Yên Nhiên chỉ biết dõi mắt nhìn theo mà thôi. Trên không trung lúc này, cuộc đuổi bắt diễn ra vô cùng gay cấn. Nắm tay Tiêu Viêm, Mỹ Đỗ Toa cứ thế luồn lách qua những sợi xích đang phóng đến. Hiện tại, tình thế là vô cùng nguy hiểm. Phía sau, Mỹ Đỗ Toa Phù Hộ Pháp liên tục công kích, những sợi xích không ngừng lao tới cực kỳ khó chịu. Chứng kiến tinh kia liên tục công kích, Tiêu Viêm buồn bã nhìn về phía Dược lão, bất chợt ánh mắt đau đớn hướng về phía Mỹ Đỗ Toa nói: "Làm ơn, giúp ta một lần. Muốn ta bảo vệ lão sư của ngươi? Nếu như cô có thể giúp ta, ta sẽ giao mạng sống của mình cho cô. Kẻ này quá mạnh, ta không phải đối thủ của hắn." Dứt lời, Mỹ Đỗ Toa liền tăng tốc, thân hình mềm mại uyển chuyển, cứ thế phóng đi trong không trung, tránh khỏi những sợi xích đang lao tới. Còn Phù Hộ Pháp, hắn ta ngày càng công kích mãnh liệt hơn, suýt chút nữa, lưỡi đao trong tay hắn ta đã chạm tới người Tiêu Viêm. Thế nhưng thật may, tốc độ của Mỹ Đỗ Toa cực nhanh, chỉ trong tích tắc, nàng đã liền đưa Tiêu Viêm đến chỗ an toàn. Ở phía trước, Dược lão cũng ngay lập tức xuất hiện, nhất thời âm thanh nghiêm trọng vang lên nói: "Tiểu tử, hộ pháp của hồn điện sắp có thể hôm nay sẽ lấy mạng ta." Nghe vậy, Tiêu Viêm trở nên buồn bã, còn Phù Hộ Pháp không chút chần chừ, hắn ta liền hướng về phía Dược lão công kích. Trong khoảnh khắc va chạm, Dược lão đã liền phải dùng ra bức tường phòng ngự để chống đỡ. Thế nhưng, trước sức tấn công mạnh mẽ kia, thân thể ông đã dần trở nên hư ảo. Ở phía sau, chứng kiến linh hồn Dược lão dần yếu đi, ánh mắt Tiêu Viêm chợt đỏ lên. Thế vậy, Mỹ Đỗ Toa thanh âm liền vang lên nói: "Nếu ta bảo vệ ngươi, ta sẽ không thể can thiệp vào trận chiến của lão sư ngươi. Nhưng cô cũng có thể liên thủ với lão sư cơ mà. Ta bị tổn thương nghiêm trọng, cạnh tranh với người này thì ta không dám đảm bảo tính mạng ngươi sẽ không gặp nguy hiểm. Nếu hắn ta bắt được sơ hở, hắn ta sẽ quyết tấn công một lần nữa. Hơn nữa, lão quỷ đó cũng có thể lấy mạng lão sư nhà ngươi. Ta sẽ không làm gì ảnh hưởng tới cô. Mau đi giúp lão sư sợ rằng sẽ không chống cự nổi nữa." Nghe thấy những lời này, hướng ánh mắt về phía trận chiến đang diễn ra quyết liệt, Mỹ Đỗ Toa chợt quay người lại nhìn Tiêu Viêm, sau đó mang theo ánh mắt nghiêm trọng, nàng nói: "Tiêu Viêm, ta sẽ làm như lời ngươi đã nói." "Được, cảm ơn cô, ân tình này Tiêu Viêm sẽ ghi nhớ. Lão sư nhà ngươi không liên quan gì đến ta, ta giúp ngươi chỉ vì phục hồn đan mà thôi. Rời khỏi đây, đừng làm cho ta phân tâm." Dứt lời, Mỹ Đỗ Toa liền dùng một chưởng đẩy nhẹ Tiêu Viêm xuống phía dưới. Thế vậy, Hải Ba Đông cũng liền lao lên đỡ lấy bảo vệ Tiêu Viêm an toàn. Nương theo ánh mắt mọi người nhìn lên, cuộc chiến giữa Dược lão và Phù Hộ Pháp lúc này càng lúc càng căng thẳng. Giữa không trung, những sợi xích cứ thế phá không bay tới liên tục đánh vào quả cầu phòng ngự do Dược lão dựng lên. Và sau một hồi bị tấn công, rốt cuộc lớp màn chắn kia cũng xuất hiện dấu hiệu rạn nứt và sau đó vỡ nát, thân hình Dược lão lảo đảo lùi lại. Tuy nhiên, đúng vào lúc đó, Mỹ Đỗ Toa như tia chớp đã hiện lên sau lưng Phù Hộ Pháp, cầm cây roi trong tay, nàng liền quất mạnh về phía trước. Lúc này, trước mắt hai người, cây roi dài cùng những sợi xích liên tục va chạm, kinh khí tung bay tứ tán làm nơi đây tựa hồ muốn sụp đổ. Phía xa, thấy Mỹ Đỗ Toa ra tay, Dược lão cũng ngay lập tức thôi động hỏa diễm lao thẳng tới Phù Hộ Pháp mà công kích. Giữa không trung, cây roi của Mỹ Đỗ Toa liên tục quất tới, còn Dược lão, thủ trảo ẩn chứa kình phong cũng liên tục đánh ra. Giờ khắc này đây, đại chiến là hết sức quyết liệt, thế nhưng đang trong lúc giao chiến, Phù Hộ Pháp đột nhiên ngưng tụ lực lượng. Thấy vậy, Mỹ Đỗ Toa cùng Dược lão công kích đã đồng thời đánh tới, tuy nhiên công kích vừa đánh vào đã liền biến mất. Lúc này, ở giữa không trung, một luồng năng lượng rất nhanh đã tụ lại. Theo lời của Phù Hộ Pháp, hai người kia rất mạnh, bởi vậy đây là cách duy nhất để đánh bại hai người họ. Đáng tiếc, linh hồn của đấu tông cường giả không dễ kiếm chút nào. Hít sâu một hơi, Phù Hộ Pháp liền thi triển ra bí pháp vô cùng kỳ dị. Ngay lập tức, nó liền khiến nơi đây như thắp lên những ánh lửa. Thấy vậy, Dược lão cùng Mỹ Đỗ Toa kinh ngạc, còn ở phía xa, đám người Hải Ba Đông lại kinh hãi. Giờ khắc này, tất cả đều cảm giác chuyện xấu đang đến. Nhưng theo ánh mắt mọi người nhìn lên, Phù Hộ Pháp đã làm ra hành động kỳ dị, mang linh hồn Vân Sơn ra bên ngoài, hắn ta cũng liền hút lấy. Thấy vậy, Vân Vận ánh mắt buồn bã, dường như nàng đã sắp khóc, nhưng tiếng hô thất thanh gọi lão sư cũng không ngừng vang lên. Còn Dược lão cùng với Mỹ Đỗ Toa chứng kiến hành động của tên kia, hai người đồng thời huy động lực lượng. Tuy nhiên, Phù Hộ Pháp vẫn chưa kết thúc, thi triển bí pháp kỳ dị, hắn ta làm cho linh hồn Vân Sơn như biến ảo.
Thế vậy, Dược lão biết tình hình trở nên nguy cấp, tên kia muốn tự bạo linh hồn Vân Sơn. Bởi vậy, ông cũng liền hô lớn kêu Mỹ Đỗ Toa cản tên kia lại. Thế nhưng, vừa khi hai người hành động, ở giữa không trung, thanh âm tên kia đã liền vang lên nói: "Hãy kết thúc đi, hiến tế linh hồn." Lời nói của hắn vừa dứt, toàn bộ mọi người đều phải dừng lại. Lúc này, bầu trời như trở thành một màu đen kịt, tất cả chìm trong bóng tối. Hiện tại, chỉ còn thấy kình khí bắn ra mà thôi. Lúc này, ở phía dưới, Hải Ba Đông cùng mọi người chỉ suy đoán tên kia đã tự bạo linh hồn Vân Sơn, bởi vậy họ chỉ cảm nhận được năng lượng tỏa ra mà thôi. Còn Tiêu Viêm mở ra hỏa diễm, trong ánh mắt, anh ấy liền nhìn xuyên qua lớp mây đen kia và thấy được cảnh tượng của cuộc chiến trước mắt. Chỉ trong ít giây ngắn ngủi, phù hộ pháp đã ngưng tụ ra một quả cầu khổng lồ, sau đó nó đã liền phóng ra đánh thẳng về phía Mỹ Đỗ Toa và Dược lão. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ ầm ầm bạo phát đã liền xé rách hư không và biến mất. Khi mọi thứ qua đi, chỉ thấy Dược lão cùng Mỹ Đỗ Toa trọng thương rơi xuống. Sau đó, trong lúc thương thế Dược lão còn chưa khỏi hẳn, phù hộ pháp đã liền lao tới phía sau và truy đuổi Dược lão. Trong không trung, thanh âm hắn ta vang lên quát: "Dược Trần, không ai bảo vệ được ngươi, hôm nay ngươi không thể thoát khỏi tay ta." Thế vậy, Mỹ Đỗ Toa cũng liền lao tới trợ giúp, thế nhưng nàng đã liền bị cản lại. Còn Dược lão, trong lúc bị truy đuổi, dùng một chút sức lực còn lại, ông liền gọi Tiêu Viêm và nói: "Tiểu tử, thời gian không còn nhiều, di hỏa này ta để lại cho con, nếu ta bị hồn điện lấy mạng, ấn ký di hỏa trên người con sẽ tự động biến mất. Trong tương lai, nếu con gặp lại người bạn cũ của ta là Phong Tôn giả, cho ông ấy xem chiếc nhẫn của ta, ông ấy sẽ giúp con. Yên tâm, hồn điện luyện hóa linh hồn ta sẽ không dễ dàng như vậy. Trong tương lai, ta và con sẽ có cơ hội gặp lại. Đừng liều mạng cho đến khi con đủ mạnh, muốn báo thù cho ta và phụ thân của con, không được liều mạng, hãy trở nên lớn mạnh. Tiêu Viêm, con là học trò đáng tự hào nhất của lão sư." Dứt lời, Dược lão liền bắn một đạo cốt linh lãnh hỏa vào trán Tiêu Viêm. Thế nhưng cùng lúc đó, những sợi xích của vụ hộ pháp cũng bay tới, sau đó xuyên qua cơ thể của ông, khiến Dược lão đau đớn. Cuối cùng, thanh âm yếu ớt vang lên nói: "Tiêu Viêm, ta yêu con, ta luôn tự hào về con. Lão sư đã không thể ở bên cạnh con, sống tốt, tất cả mọi thứ sau này đều phụ thuộc vào bản thân con." Dứt lời, linh hồn Dược lão liền bị vụ hộ pháp thu lại vào bên trong một chiếc lọ kỳ dị. Thế nhưng, hắn ta vẫn chưa buông tha. Nhìn Tiêu Viêm, hắn ta liền nổi lên sát ý. Ngay lập tức, thân hình khẽ động, hắn ta cùng những sợi xích đã liền phóng tới. Thế vậy, Hải Ba Đông cùng tất cả mọi người liền phóng người liên tục hợp lực đỡ lấy. Thế nhưng đều không thể. Tuy nhiên, đúng vào lúc đó, ở phía sau Tiêu Viêm, thân ảnh của Tử Nghiên lại đột nhiên phóng ra. Sau đó, một quyền đánh ra, nàng liền mạnh mẽ đỡ lấy một đòn của vụ hộ pháp. Chứng kiến Tử Nghiên nguy hiểm, Tiêu Viêm như bừng tỉnh, hai cánh khẽ động, anh ấy cầm huyền chọc xích lao thẳng về phía tên kia công kích. Thế nhưng ngay lập tức, anh ấy cũng liền rơi vào nguy hiểm khi những sợi xích kia đã liền lao tới. Rất may, trong khoảnh khắc đó, Mỹ Đỗ Toa đã liền lao tới phá đòn công kích kia đi và cản Tiêu Viêm lại. Thế vậy, phù hộ pháp dừng hình, thanh âm vang lên nói: "Tiểu tử, hôm nay ngươi thật may mắn, ngươi muốn báo thù, hãy đến hồn điện, hộ pháp ta luôn đợi ngươi. Hôm nay, chúng ta dừng lại tại đây." Dứt lời, thân hình tinh kia liền quỷ dị biến mất vào hư không. Thấy vậy, Tiêu Viêm giận dữ liền lao lên truy đuổi. Thế nhưng đúng vào khoảnh khắc đó, Mỹ Đỗ Toa đã liền đuổi theo và kéo lấy cánh tay của Tiêu Viêm lại. Mang theo cỗ lực lượng mạnh mẽ, nàng liền đè ép Tiêu Viêm không cho anh ấy làm bừa. Đến khi tên kia hoàn toàn rời đi, nàng mới dừng tay. Sau đó, khẽ đặt tay lên người Tiêu Viêm, nàng cũng liền an ủi nam nhân kia. Lúc này, nghe những lời động viên của Mỹ Đỗ Toa, Tiêu Viêm đang khóc nấc cũng dừng lại, quay đầu nhìn lại, ánh mắt hiện lên sát ý quát: "Vân Lam Tông!" Nghe thế vậy, Vân Vận ngẩn người, nàng hiểu hai người thân nhất với nam nhân kia đều do Vân Lam Tông hủy hoại. Bởi vậy, thù hận này là không thể hóa giải, hướng tới Tiêu Viêm nói vài lời, chẳng những không giúp Tiêu Viêm nguôi giận, nàng còn làm anh ấy thêm phẫn nộ. Khi thấy Nạp Lan Đinh Nhiên cầm kiếm chỉ thẳng vào mình đầy khiêu khích, mang theo ánh mắt phẫn nộ, cầm huyền chọc xích, Tiêu Viêm liền lao lên. Sau đó chỉ trong tích tắc, huyền chọc xích đã liên tiếp đánh vào người Nạp Lan Đinh Nhiên, khiến nàng thương nặng. Cuối cùng, dùng một tay, Tiêu Viêm liền nắm cổ cô ta bóp chặt. Chứng kiến chuyện này, Vân Vận như ngã gục, nàng đau đớn cầu xin Tiêu Viêm tha cho Yên Nhiên, và nghe nàng, Tiêu Viêm cũng tha mạng. Cuối cùng, nói những lời đầy cay đắng, Tiêu Viêm sau đó liền ra lệnh cho Vân Vận 1 tháng sau phải giải tán toàn bộ Vân Lam Tông. Sau đó, anh ấy mới quay người rời đi. Đến đây thì hết tập 59/5 đấu phá thương khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.